Xin chào anh em, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn phần 2 của CRM. Thì CRM này là cái phần mềm mà chuyên thiết kế về hệ thống thoát nước. Thì mục đích của nó chủ yếu là thiết kế thoát nước thôi, chứ nó không thiết kế gì hết. Thì đây là cái phần mềm thì mình đã hướng dẫn ở bài 1. Nếu bạn nào chưa xem thì có thể xem lại ở trên cái trang của mình. Thì đây phần CRM bài số 2 này, phần số 2 này mình sẽ hướng dẫn anh em gồm 2 phần. Phần bổ sung thôi, bổ sung hôm trước mình đã hướng dẫn anh em cách tạo ra hệ thống thoát nước mưa. Thì bây giờ ở cái phần đây mình sẽ bổ sung về khai báo áp lực cho hệ thống thoát nước thải. Đối với thoát nước thải thì nó hơi khác thoát nước mưa một tí, đó là mình phải khai báo cái áp lực cho cái hệ thống này. Và phần chính thứ hai nữa là sẽ xuất cái CRM này sang link sang Civil 3D để vừa để chúng ta có thể tính toán xong và thiết kế luôn. Thì bây giờ bắt đầu thì anh em mở cái phần mềm CRM lên nhé. Thì hệ thống thoát nước thải này mình sẽ nói sơ qua. Thì cái hệ thống thoát nước thải này thường người ta dùng thường thì cái áp lực của cái hệ thống thoát nước thải này nó không lớn như cái hệ thống thoát nước mưa. Thoát nước mưa thì như vào mùa khô thì anh em thường dùng hệ thống thoát nước mưa thường là dùng ống cống bê tông và thường dùng khổ lớn, tại vì cái thoát nước mưa thường nó phải thoát một lượng lớn và thoát nhiều trong một lượt, ví dụ như là những cái loại ống cống này. Nhưng mà đối với thoát nước thải thì anh em đa số dùng là các loại ống PVC hoặc là ống UPVC hoặc là HDPE. Đối với những cái đường mà có tải trọng nhỏ, nhưng mà đối với những cái đường có tải trọng lớn thì có thể dùng là các loại như là ống thoát nước thải là ống gang, như ống gang này, hoặc là ống bê tông. Cái điều kiện là sử dụng vật liệu là bê tông bền sun phát. Thường thiết kế hiện đại hiện nay thì cái hệ thống cống thoát nước thải thường là nó sẽ thiết kế một cái hệ thống riêng, tại vì khi thoát nước thải này thì anh em có thể xem tiêu chuẩn người ta đã nói là cái thoát nước thải này là lưu lượng lớn nhất khi dội nước nhà vệ sinh. Nhưng mà thực ra không phải mỗi nhà vệ sinh mà còn các như là nước tắm rửa, sinh hoạt, nấu nướng, nên là nó thường hay để lại cái phần là cặn như là dầu mỡ hoặc là xà phòng, nên là nó thường hay tắc, nên chúng ta thường hay phải dùng cái cống nó trơn hoặc là như là ống gang, ống nhựa, và nó có cái tính bền, tức là bền ăn mòn nên là thường cái hệ thống thoát nước thải thường nó sẽ tách riêng với hệ thống thoát nước mưa. Thoát nước mưa thì nó thoát nước một lần nó rất lớn, nên nó lớn, thường thoát nước thải nó sẽ nhỏ hơn, nhưng mà cái vật liệu nó sẽ phải tốt hơn. Thì đây là công thức tính lưu lượng nước thải. Mình sẽ nói sơ qua cái lưu lượng nước thải này trước khi vào nhé. Thì anh em mở cái này lên, anh em quay lại bài số 1 nhé. Cái file này mình đã gửi cho anh em rồi, anh em mở cái phần này, hôm trước đã chạy tự động xong này. Mở nó lên, mình sẽ chạy trên này. Thì mình nói sơ qua hệ thống thoát nước thải là đối với hiện nay thì nó sẽ làm hai hệ thống, một hệ thống thoát nước mưa và hệ thống thoát nước thải. Tuy nhiên là vẫn sẽ có một số nơi là theo kiểu cũ hoặc là kinh phí hạn hẹp là đã thi công lâu thì họ sẽ để chung là thoát nước mưa và thoát nước thải luôn. Thì mình sẽ sử dụng cái bài lại cái hệ thống của cái bài 1 để mình làm luôn cho cái bài 2 này. Thì coi như là hệ thống nói chung. Nếu anh em hệ thống riêng thì anh em có thể tạo ra cái riêng ở đây, tạo một file mới luôn, không phải như này, và áp như mình chuẩn bị áp đây. Thì đầu tiên để thiết kế cái hệ thống thoát nước thải này, anh em phải có một cái mặt bằng bố trí của cái dự án. Thì mình có làm sơ đây rồi. Đây,
Đây mình sẽ lấy cái file mặt bằng và gửi cho anh em nhé. Mình sẽ bổ sung hai phần này. Đây là cái bố trí mặt bằng của khu dân cư, mình sẽ áp cho anh em xem nhé. Và nó cũng sơ lược thôi. Đây, bố trí anh em cũng xuất giống như là xuất sang DXF, giống như phần 1, anh em nào có thể xem lại nhé. Đây mình sẽ ép cái file bố trí mặt bằng của nó vào. Đây. Đây, mình sẽ ví dụ nhé. Đây là những cái nhà, các anh em có thể thấy cái màu tím này là những cái nhà nhé. Thì việc đầu tiên á, mình có để cái hướng dẫn ở đây cho anh em làm theo từng bước cho nó dễ nhé. Thì phần trên là mình không nói nhé, anh em làm như khai báo như là phần 1. Ở phần số 2 mình sẽ bổ sung này, ở đầu tiên là phải khai báo cái thoát nước thải cho nhà dân cư, số lượng nhà, bệnh viện, tức là mình phải khai báo cái hố ga này, tức là cái hố ga này nó tiếp nhận cho mấy nhà. Ví dụ như mình nói ví dụ như cái hố ga này sẽ hai nhà này, hai cái nhà ở đây này, hai nhà dân cư ở đây này, họ sẽ đấu ra đây, đó, khi họ xây xong họ đấu ở đây, hai nhà này họ đấu ra đây này. Đấy. Còn đây là cái trường học nhé, trường học họ sẽ đấu ra đây và ra đây, mình cứ giả định là ra đây đi. Còn đây là cái bệnh viện thì họ sẽ đấu ra đây, ví dụ nó vẫn đấu ra đây chẳng hạn. Tương tự với nhà ở dân cư thì cái nhà ở góc này chẳng hạn như người ta sẽ đấu ra đây, nhà này hai cái nhà này người ta đấu ra đây, hai nhà này thì đấu ra đây, còn nhà góc này họ sẽ đấu ra đây. Tương tự ở đây là cái đồn cảnh sát police thì người ta đấu ra đây chẳng hạn, và cái siêu thị này họ sẽ đấu ra đây. Chúng ta không có đấu vào cái này nhé, không có đấu. Đây là cái outflow, là cái cửa xả, cái hố ga nối ấy, nó không tính rồi nhé. Thì anh em có thể xem lại phần 1 để hiểu thêm về cái outflow này. Thì đầu tiên là anh em đã xác định được thì anh em phải gộp những cái này nó vào một nhóm. Ví dụ gộp vào một nhóm 2 nhà chẳng hạn, anh em ấn vào đây, dưới control, ấn vào đây là 2 nhà cùng một nhóm này. Đây là hố ga chịu trách nhiệm 2 nhà, sau đó là anh em để ý nha, sau rồi chúng ta kích chuột phải này, REA Selection Set đưa nó về cùng nhóm. Anh em đánh tiếng Anh nhé, ví dụ như là đánh 2 học, là đánh tiếng Việt là nó chạy lối nhé, anh em để ý 2 học. Sau đó là xác định cho một nhà, ví dụ như những cái nhà góc này, những cái nhà góc này thì sẽ là một nhà, một nhà. Anh em ấn vào đây này, control, dưới control, cái này một nhà này, chuột phải, rồi cái này ấn vào 1 học, ok. Trường học chẳng hạn, ví dụ như đấu ở đây nhé, anh em ấn vào đây, chuột phải lên, gọi nó là school children. Ví dụ như có nhiều trường thì 2 trường, 3 trường, đây có một trường thôi thì đấu đây một trường. Ví dụ như bệnh viện họ sẽ đấu thẳng ra đây đi, bệnh viện là gì, hospital nha, hoặc là U Center, tùy có anh em, hoặc là đánh cái trường học tiếng Việt nhưng mà không giấu nhé. Còn đồn cảnh sát, ví dụ là nó sẽ đấu ở đây đi. Đây là police station, ok. Còn đây là siêu thị, supermarket, vậy là cái hố ga ở đây chịu trách nhiệm cho cái siêu thị, supermarket. Ok, vậy là chúng ta sẽ khai báo những nhóm
nhóm cho nó rồi nha. Sau khi khai báo xong nhóm á, là anh em sẽ khai báo áp lực nước. Áp lực nước cho những cái hố ga này. Thì để khai báo áp lực nước á, anh em có thể vào đây khai báo là vào những cái riêng này. Cái home này là nó sẽ gộp trong nhiều cái, còn đây nó ra cái riêng của nó. Cái này thì nó sẽ nhiều cái chi tiết trong của nó hơn. Đấy. Vào đây hoặc là ở home khai báo ở đây cũng được, không sao hết. Rồi vào đây đầu tiên là khai báo, chúng ta sẽ khai báo là Inflow Control Center. Ấn vào nhé, ấn vào Z nha, không có vấn đề gì đâu. Sau đó là add inflow. Sau đó là ta chọn ví dụ như là một nhà. Đấy, nó sẽ gộp những cái nhóm một nhà vào. Đầu tiên là nó sẽ list trên dây, thì mình có để một cái áp lực nước. Cái áp lực nước này thứ nhất ấy, là nó sẽ có hai điều kiện. Một là anh em sẽ làm theo, trong tiêu chuẩn về thoát nước ngoài ấy. Mình đã gửi cho anh em file tiêu chuẩn đấy. Đây là công thức tính này, tính lít trên giây này, và nhân cho số người, lượng nước tiêu thụ trung bình ngày. Hoặc là anh em có thể lấy file khảo sát. Ví dụ như mình có để một vài cái file khảo sát ở đây này, 12 này, 3, 4, 5 cái file này, anh em mở lên này. Ví dụ như mình đang khai báo cho nhà bình thường, đúng không? File đây là khảo sát nhé. Đối với là mức độ trang thiết bị vệ sinh trong nhà này. Đấy, có hệ thống thoát nước trong nhà này, có dụng cụ vệ sinh nhưng không có thiết bị tắm này. Đấy, cái này là có thiết bị tắm này, có thêm thiết bị tắm. Còn cái này có thêm ống cấp nước nóng. Thì anh em tính trong những ngày có nước cực đại nhá. Rồi cùng với tiêu chuẩn trên, nhưng khi tính 23 năm thì ta nhân thêm cái hệ số này, dao động từ 1,15 1,2. Đối với phát nước thải ấy, tức là đối với những cái phân xưởng sản xuất ấy, xưởng nguội thì là anh em cộng hai số này nhé, 25 40, 45 60 nhé. Đây là lít một ngày, còn đây cũng là lít một ngày, để ý nhé. Đây là lít một ngày này. Cái file mình gửi đây cho anh em là tính lít một ngày nhé. Lít trên đây ấy, check đây ấy. Đấy, anh em để ý nhé. Thì mình sẽ lấy cái số này 200 nha, không cần nhân hệ số nhé. Anh em là thích nhân thì nhân, ví dụ như cần hơn thì nhân thôi, tùy anh em thôi. Ví dụ như ở đây nó chưa ra, mình sẽ đầu tiên là đánh vô đây thì là đổi cái thành lít ngày này. Anh em nào trước xem rồi cũng biết, vào cái unit này chọn lít check đây này, rồi chọn hai số hoặc là gì đó. Đây là sau mấy dấu phẩy ấy, anh em có thể để không. Đánh vào đây là 200 lít ngày. Đây là hai số liệu khảo sát nhé, tùy theo địa phương thôi, hoặc là tùy theo ấy thôi. Tiếp theo là khai báo cho vừa này chúng ta là khai báo cho hai nhà nhỉ? Vậy là nhập hai nhà, tức là một nhà thì sẽ là 200 lít ngày. Thì đây là một nhà, đây là hố ga manhole 10 và manhole 13 này. Nếu không để ý, lúc nãy anh em khai báo nhé, để ý nhé. Manhole 10, manhole 10 với manhole 13 vừa nãy mình khai báo đây này, đây manhole 13 này. Anh em vào lại nhé, viết thôi. Đây, khai báo một nhà thì là 200, nhưng mà khai báo hai nhà thì nó phải là 400 nhé. Làm lại nhé, anh em vào đây, lúc làm xong này nó hiện ra cái này rồi này, thì mình ấn này add inflow, chọn hai nhà. Hai nhà thì sao? Hai nhà thì nó sẽ 400 lít ngày. Ok, đấy, nó ép những cái manhole, tức là cái hố ga mà vừa nãy mình gộp nhóm là hai nhà đấy. Tiếp theo là gì? School, trường học thì bao nhiêu anh em mở lên.
mình có hết đây này. Xác định lưu lượng công trình công cộng, ở đây chỉ có một vài công trình thôi. Cái này là trường học cỡ nhỏ là 20 lít ngày, là anh em có thể đánh giá tùy theo số lượng người bằng các cái file dưới này này. Ví dụ như nhà ga sân bay này, số lượng hành khách tối đa của nó nhân nhân với cái chỉ số tiêu biểu này. Ví dụ như là cái nhà ga sân bay có thể chứa được 1.000 người thì 11 nhân 1.000 là ra lít trên ngày. Lượng quán bar thì ví dụ như là chứa được 1.000 khách thì 11 nhân 1.000, có 50 ông phục vụ thì 11 nhân cho 1.000. Ví dụ như là có thể chứa được 1.000 khách và 50 nhân viên phục vụ thì 11 nhân 1.000 cộng 50 nhân 50 nhân 50 đó, 50 này nhân với 50 phục vụ 2.500 cộng với cái 11.000 vừa nãy bằng 13.500 lít một ngày. Đó, anh em có thể tính rất đơn giản. Đây, cái file người ta khảo sát ở đây, anh em có thể vào bệnh viện này, trường đại học này, trường bình thường cũng có này. Đó, trường rồi nhân số lượng người lên chỉ số tiêu biểu. Đó, thì tương tự cái này mình làm sơ sơ đại khái nhé. Anh em có thể xem những cái file của mình gửi đây, như trường học phổ thông 20 lít một ngày thì đánh vào đây 20. Ok, và tiếp theo là gì? Bệnh viện, hoặc là bệnh viện đi. Bệnh viện là bao nhiêu? Bệnh viện là 300 lít một ngày. Rồi bệnh viện xong rồi đến anh em cứ khai báo cái trên dưới là xong hết nhé. Police station mình cứ cho là nó bằng cái office đi, cho nó bằng cái trường học này đi, ví dụ nhé, mình ví dụ thôi 60. Tương tự thì đến supermarket anh em cứ khai báo từ trên dưới rồi ấn này. Supermarket là bao nhiêu? Supermarket mình cứ ví dụ cho nó là bằng cái này đi, 25, 60, 60 đi nhá, 60, 70 luôn đi, ví dụ là vậy đi. Anh em có thể xem lại cái file khảo sát đấy. Sau khi xong này, anh em khai báo xong này, một nhà là 200 này, 2 nhà thì 400 này, trường học cỡ nhỏ thì 20 lít ngày đêm, trường học cỡ bệnh viện thì 300 lít ngày đêm. Đây là bệnh viện nhỏ nha, anh em có thể tính lại dựa trên ba cái hình ở dưới này. Ba cái hình ở dưới này nó sẽ chuẩn hơn. Đó, tùy theo số lượng người ta ấy. Đó, sau đó anh em cắt đi. Đấy, khai báo xong thế này thì ấn vào chạy, ấn lô cũng được, cũng được. Đấy, nó sẽ ra tự động nha anh em. Đấy, anh em vừa nãy nó nhảy số rồi đấy. Đó, nó đã nhảy số. Thì thế là xong phần khai báo và tính toán. Thì để khai báo trước khi tính toán thì anh em xem lại phần 1 nhé. Sau khi làm xong, bây giờ chúng ta thử check lại nhé. Mình sẽ đây, ví dụ như là đây là file mình đã lưu lại sau khi khai báo. Mình vào đây check nha. Cái này đang 200, bây giờ mình cứ nâng lên một số nào đó đi, nâng này đi, mình nâng vài điểm để sửa lại cho nó dễ nhé. Các bạn để ý này, thì ấn vào đây
Các bạn ta thấy khi chúng ta thay đổi cái lưu lượng, cái áp lực nước vào đây, vào các hố ga, thì ngay lập tức nó sẽ thay đổi cái thông số cho phù hợp. Thì cái này, cái khai báo áp lực nước này, khai báo áp lực nước ở đây, component, nó có thể sử dụng để khai báo cho thoát nước mưa cũng được, nhưng mà bạn sẽ quy đổi ra lít ngày thay cho dùng chính theo kiểu này. Mà mình không khuyến khích cho cái kiểu dùng thoát nước mưa áp vào cái này nhé. Cái này chỉ nên dùng cho thoát nước thải thôi. Đây các bạn thấy nó có sự thay đổi khác nhau nhé. Đây file cũ này, file mới này đã thay đổi này. File lúc đầu chúng ta chạy nó không thay đổi nhiều là do thực ra cái áp lực thoát nước thải, thì thoát nước thải thường theo năm thì nó số lượng nó sẽ lớn hơn thoát nước mưa, nhưng mà nó lại thoát cho từng ngày nên lưu lượng nó sẽ chia đều ra, nên là cái đường ống của thoát nước thải thường nó không lớn, nó không giống như thoát nước mưa. Thoát nước mưa nó sẽ tràn chảy ra đây này, nếu bạn thoát không kịp là nó sẽ ngập đường, ngập nhà vân vân, nên là cái khả năng thoát nước của thoát nước thải nó phải lớn và phải nhanh. Còn đối với thoát nước mưa thì nó thoát đều theo từng ngày sử dụng, nên là đường ống nó nhỏ, và khi áp chung thì thường nó sẽ không thay đổi gì nhiều. Đấy, giả sử như mình check cho các bạn đấy, kiểm tra lại cho các bạn đấy, nếu như mà các bạn khai lưu lượng nó lớn thì ngay lập tức nó sẽ thay đổi cao độ của các thứ cho nó phù hợp này. Bạn thấy hai file này có sự khác nhau không? Thì bây giờ mình sẽ mở lại cái file đấy nha. Đây, mình sẽ check lại cái này, sửa lại tí nhé. 200 và 100 rồi, sau đó là chạy lại nhé. Nó cũng không thay đổi nhiều so với kia đâu. Như đoạn cuối này nó cũng không có thay đổi gì luôn. Và bây giờ sau khi các bạn làm xong thì các bạn sẽ xuất cái file này sang Civil, đúng không? Mình làm xong thì cái file CRPM này nó link với Civil, nó vô phần thiết kế luôn. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn một phần quan trọng, đó là xuất qua Civil. Thì để xuất qua Civil nha, mình save file này lại nhé. Thì sau khi là tính toán, chúng ta có các cái cao độ cho cái tuyến cống này như vậy. Thì bây giờ chúng ta phải xuất qua Civil để thiết kế hình học, đúng không? Các bạn vào đây chọn Flat Table này, hoặc là ấn luôn vào cái này ở Home này, ấn vào đây. Xong ở đây này, Table Hero Click Model, bạn ấn New Flat Table, hoặc là ấn vào đây, chọn nó sáng nhé. Ở dưới này chọn này New, ấn vào đây. Sau đó chúng ta xuất cái gì? Xuất 3 cái. Đầu tiên là đường ống, thứ hai là vent-hole của ga, và cuối cùng là out-hole là cửa xả. Ở cái đường ống này chúng ta sẽ xuất những cái gì sang Civil? Xuất cái này sang nó sẽ đưa vào 3D cho Civil luôn, rất là tiện. Thì xuất đường ống thì chúng ta cần gì? Diameter, đúng không? Đường kính là quan trọng. Rồi, đường kính. Sau đó là gì? Material. Đấy, material, vật liệu. Tiếp theo là gì? Cái chiều dài thì không nói, chiều dài trên mặt bằng thì không nói nhé. Rồi là span nút. Rồi tiếp theo là stop nút, tức là cái điểm bắt đầu và điểm kết thúc cái nút. Rồi để xem là vậy là rồi, về cơ bản là đường ống chỉ cần những cái này thôi. Các bạn
khai ra, sau đó là ok, ngay lập tức nó chạy ra này, start nút, stop nút. Chúng ta vẫn còn thiếu không? Thiếu cái điểm điểm cao độ bắt đầu, cao độ kết thúc. Invert start, ta sẽ tìm invert start và invert stop, tức là cái cao độ tại cái thượng lưu và cao độ tại cái hạ lưu của một đoạn cống này. Đây đường kính cống, chúng ta phải có các cái thông số này thì nó mới xuất được. Đấy, sau khi xong chúng ta đổi cái tên này đi, rename prepare file civil 3D để xuất sang civil 3D mà. Đặt tên này, không đặt tên khác cũng được, không ảnh hưởng gì select table tiếp này. Tiếp theo là xuất gì manhole đúng không? Phải chọn chữ manhole, đánh vào chữ M là nó ra chữ manhole luôn. Đầu tiên label ký hiệu nước này, sau đó là cái gì diameter, nên đường kính. Tiếp theo là gì, là cái elevation invert, là cái đáy hố ga, và elevation ground. Đây cái này, ground là cái phần về mặt trên đó, invert là cái ở dưới ấy. Rồi sau ok. Đấy, ta kiểm tra lại đây các thông số chúng ta đây. Tiếp theo là gì, sửa lại tên nhỉ, manhole civil 3D. Đấy, tiếp theo là new collectible outflow, cửa xả đấy, xuất cái cửa xả, chúng ta phải xuất cửa xả kích này, chọn chữ O này, outflow. Outflow thì nó cũng đơn giản hơn, nó chỉ cần cái ground và cái invert thế là xong. Rồi các bạn là ok. Đấy, nó chỉ có hai cái cửa xả thôi nên là chỉ có như vậy thôi. Chúng ta xuất sang civil chỉ cần 3 cái thông số thôi, civil 3D. Và các bạn lưu ý cái file này là đơn vị mét nhé. Cái lúc đầu ở bài 1 mình đã khai báo đơn vị là mét, nên là chúng ta sẽ sử dụng đơn vị mét. Bây giờ mình phải xuất những cái vừa nãy mình tạo ra là civil. Vào đây nhé, kích đôi vào, sau đó xuất ra. Mình sẽ tạo một file mới nhé. New folder, import cvm into civil 3D. Thì mình xuất cái đầu tiên là xuất ống file pa đi file, rồi xéo lại, nó sẽ hỏi chúng ta cái này này, diameter, chúng ta đánh cái tên để ký hiệu nhé. Nếu như mà các bạn ấn ok này, các bạn để ý đánh lại những cái này nhé. Nếu các bạn để ý nó có giới hạn cái tư lượng chữ ấy. Nếu như bạn ấn ok vào đây và nó thông báo lên cái bảng thông báo thì chúng ta sẽ làm cho cái ký hiệu này nó ngắn lại. Giả sử như ở đây mình đã làm và nó ngắn sẵn rồi, tuy nhiên là mặc định nó sẽ có nhiều cái nó dài. Đấy thì nó sẽ ok là nó import ra thôi. Tiếp theo xuất cái manhole ra, manhole các bạn chọn cho mình nhé, cell. Đây mình để ý những cái này đó, ok. Xong rồi đến gì, cái outflow, xuất outflow ra. Đây, outflow cell, để ý những cái ký hiệu này nhé.
elevation ground là bề mặt trên, invert là mặt dưới và thoát nước dưới. Rồi ok, sau khi xuất xong rồi đó, chúng ta lưu nó lại nhé. Rồi tắt nó đi hay không tắt nó đi cũng được, và mở Civil 3D lên. Đầu tiên chuyển nó về đơn vị là mét. Các bạn đang dùng cái file thiết kế nào cũng phải chuyển nó về mét chứ nhé, trước khi như các bạn muốn xuất nó sang Civil, xuất nó sang CRGame, xuất nó sang Civil thì chuyển nó sang đơn vị mét trước. Sau đó là import. Đấy, ở đây này. Đấy, ví dụ như các bạn này ấn cái này là tool nó ra, tool pay nó ra, rồi insert này, rồi import này, import zip data này, chọn cái file vừa này chúng ta tạo file này. Đấy, open, sau đó là connect. Đấy, tiếp theo là làm bước này. Đến đây nhé, hệ thống thoát hệ thống thoát nước nhẹ nhàng thôi, không tên nhẹ nhàng được. Civil thì đánh tiếng Việt thôi, nó không có ảnh hưởng. Padlet này, cái Padlet này nó link với cái CRGame nhé. Các bạn chọn cái Storm CRGame này. Bạn nào muốn hiểu thêm cái này thì có thể xem về các bài hướng dẫn của mình. Civil mình đang hướng dẫn bài số 5, có lẽ là bài số 5 sẽ là bài về, các bạn có thể đánh tên mình ở đây. Soạn vào danh sách phát, và các bạn có thể vào hướng dẫn Civil 3D. Ở trong đây nhé, thì các bạn có thể thấy bài số 1 ở đây, và sắp tới mình sẽ hướng dẫn bài số 5, Civil 3D. Đây, các bạn có thể xem bài số 5, lesson 5 sẽ hướng dẫn về nó. Thì các bạn ấn vào đây này, ví dụ như cống ở đây nhé, chọn cái Storm Pi này, cái Conrid Pi SI này, các bạn chọn cái CRGame này, chọn cái này, nó ra bê tông này, rồi những cái nó có trong CRGame. Đấy, chọn nó Storm CR. Còn cái Sanitary này nó là cái ống, loại ống khác. Đấy, nó là loại ống khác, ống PVC nhé, các bạn đừng có nhập. Đó, chúng ta mở ra chúng ta coi nhé, như chúng ta đang khai báo là cho ống bê tông thì chọn này, nếu như ống PVC thì chọn này. Chọn cái Storm CR, khi nó xuất sang thì tự nó có. Còn cái này nó nằm ở trong chọn nhàn Voga, cái này nó nằm ở trong template nhé. Các bạn có thể vô bài 1 của mình này, hoặc là các bài sau rồi đó, và vào đây tại tài liệu về Civil. Trong cái tài liệu này nó sẽ có cái template, cái file thực hành, nó sẽ có cái template Civil template này nhé. Thì lúc đó các bạn cài mặc định lên thì nó tự nó sẽ có trong đây. Chọn cái nhàn Voga, chọn cái nhàn cống DLI, nó sẽ xuất đường kính, chiều dài và độ dốc. Rồi phần này xong, nó sẽ xuất ra cái này manhole, outflow, pipe, ống ấy. Đấy, các bạn có thể kiểm tra lại nhé. Vào đây, vào pipe này, ấn vào đây này, ép này. Đó. Sau rồi chúng ta chọn cái inner. Bây giờ chọn như mình nhé, những cái mà mình cần xuất sang này, material này. Giả sử như các bạn mà đánh tên khác ấy, như ở đây hai cái tên nó giống nhau là nó tự link này, nhưng mà giả sử như mà bạn đánh chữ M không là nó không link đâu, thì lúc đó các bạn phải ấn vào đây, chọn cái material. Như cái này mình đã chọn sẵn diameter này, giả sử như các bạn để một chữ D không, ý là đường kính hoặc là dia nó sẽ không hiểu thì nó không link đâu. Mình phải chọn vào đây dia inner diameter và chọn vào đơn vị là mm. Đấy, cái file này nó sẽ có các thông số này. Đây, bây giờ name nhé, name chọn vào label.
Name, nhớ chọn tên nhé. Name. Start texture thì sẽ là start nút, nhớ chọn. Top nút, đây là chọn trùng rồi. Top nút này, giả sử như các bạn này ấn vào cái này là thông báo sai, thế chứ phải chọn khác nhé. Đã chọn một lần thì nó không cho chọn lần hai đâu. Star invert elevation, mình chọn là cái invert star này trong shell game đấy, vừa nãy các bạn khai báo invert stop, và chọn vào đơn vị là mét. Tiếp theo ra đây F nó có cái manhole, cái outflow nhé, cái manhole trước đấy, có đường kính đơn vị là mm. Name label, rim elevation chọn là ground, elevation ground nghĩa là đáy. Đơn vị, chọn đơn vị ở đây nhé, mét, đơn vị mét. Xong rồi đặt thêm cái outflow ở đây này, manhole cái outflow này, cái đường kính đúng không? Không có, đúng rồi, cái outflow này từ sáng thì không có. Rồi chọn label, rồi cái này chọn elevation ground, elevation in reverse, chọn đơn vị là mét, xong ấn vào đây view default shape with attribute, chọn vào nó, chọn vào cái này import only data, nút chọn vào cái này finish, đấy nó đã xuất ra đấy. Thấy nó link ra, sau đó là tắt nó đi, để đôi vào, đấy nó đã thiết kế ra hệ thống của chúng ta. Đấy, cái này thì các bạn có thể sửa lại nhé, chúng ta có thể sửa lại cái tên này. Thì bạn nào muốn biết cách sửa lại làm sao thì theo dõi mình ở cái phần bài số 5 Civil, mình sẽ hướng dẫn ở trên Civil. Nó sẽ xuất ra đây D400 này, chiều dài 39m này, độ dốc đấy, cứ chạy từ đây giống y chang mà đúng không? Đấy, thoát nước đến đây, đến cái outflow 2, cao độ đỉnh, cao độ đáy đấy, chiều dài vân vân. Đấy, các bạn có thể xem 3D này, Object Viewer để nó hiện lên 3D nhé. Các bạn có thể thấy không? Đây là kiểu hố ga của nó. Đấy, chúng ta có thể thấy kiểu hố ga và 3D của nó đây. Thấy nó thoát nước, nó chảy này. Đó, rất là đơn giản. Thế là chúng ta đã xuất ra mặt bằng hệ thống trên Civil. Và bây giờ chỉ việc điều chỉnh lại thôi. Và nếu bạn muốn biết điều chỉnh lại thế nào thì các bạn sử dụng những kiến thức về Civil. Còn nếu bạn nào chưa biết thì hãy theo dõi mình ở bài Civil Lesson 5. Đây các bạn có thể thấy nó y chang, mà mình sẽ mở ra so sánh nhé. Đây 300, 400, rồi cao độ 34,82 đúng không? Đây các bạn có thể thấy này, 34,82 này, D400 này. Đó, nó tương tự. Thay vì chúng ta phải xuất cái này, nhìn vào cái này và vẽ lại, thì chúng ta có thể xuất thẳng ra. Bây giờ chỉ việc đơn giản là xuất chắc dọc các nước lên xong. Thì về cơ bản game này nó có thể link với Civil, rất là tiện, tính xong và có thể xuất ra Civil để thiết kế hình học luôn. Thì bài học hôm nay nó gồm 2 phần. Là phần 1 mình đã nói đó, là bổ sung ở phần tạo ra cái áp lực nước cho thoát nước thải.
Thì cái áp lực nước này các bạn có thể tính dựa vào cái ngoài thoát nước thải ra. Như các bạn nào mà không muốn mô hình thoát nước mưa kiểu này ấy, theo lưu vực ấy, các bạn thể lấy diện tích lưu vực và nhân cho cái lượng nước rồi cho vào cái hố ga này rồi cộng thêm đây là xong, bỏ vào đây. Nó cũng tương tự thôi, nhưng mà cái kiểu tính thoát nước mưa kiểu đó thì mình không khuyến khích nhé. Thì bài số 2 nữa là phần thứ hai trong bài này nữa là xuất cái này, xuất cái kết quả tính toán này ra Civil đây đó. Thế là đã hoàn thành 2 nhiệm vụ. Thì bài học của mình hôm nay đến đây là hết. Thì nếu bạn nào muốn xem thêm về Civil thì có thể tìm tên mình vào trong cái này, hướng dẫn Civil, và tìm bài, xem những bài này. Và nếu bạn nào muốn chuyên sâu thì sẽ đợi bài lesson 5. Thì bài học đến đây là hết. Nếu thấy hay thì các bạn nhớ like, share, đăng ký và theo dõi kênh nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các bài sau.